Đệ Tam Hiệu. Xem trong kỹ sử phân minh, thầy ra ba chữ thiết là chữ chung, ra cho cư sĩ bàn cùng. Tam can thường thấy ba chung cho tường. Đêm nằm xét lại thêm thương, gắm trong đạo Phật nhiều đường rất thông. Ba chung bỏ lại cũng đồng, ai mà chẳng xét thời không sum dày. Một chung thờ Phật kính thầy, hai chung phò chúa mình gầy chớ than. Ba chung phụ mẫu lưỡng toàn, ấy là ba chữ rõ ràng chẳng chơi. Còn sao ba chữ tỏ lời, chữ tâm là trước biết thời mới thông. Chữ hiệp là chữ tương đồng, chữ hàm kế hậu cũng không sai lời. Bàn nay cho đặng chẳng chơi, làm người biết đạo Phật trời chứng tri. Hễ là học đặng vào mình, sao ra chầu Phật thông minh mới tường. Nhất tâm niệm Phật ân cần, hiệp nhau lớn nhỏ đặng gần kiển tiên. Chớ đừng hàm quyết phúng nhân, để cho Phật định thiệt hơn làm gì. Chuyển luân trời đất mấy kỳ, châu nhi phục thủy âm thời phục dương. Cho nên khai lộ tỏ tường, đâu đâu là nói là đường Phật khai. Bằng hôm chỉ những bằng mai, đều nghe thấy nói chẳng ai thấy hình. Lòng thành cầu nguyện thời linh, mấy người có bệnh hữu tình cũng thuyên. Nguyện lên kẻ đổi người khiêng, không ai hối thúc làm liên tôi ngày. Nhân dân công quả rất dài, xưa nay mới thấy châu mài thiết tha. Tiếng đồn khắp hết gần xa, đâu đâu đều tới vậy mà thi công. Thường ngày liền thấy rất đông, kẻ lên người xuống cũng không biết tình. Nhãn trên xem thấy thời linh, thiên cơ không biết sự tình làm sao. Đêm ngày nghe tiếng ào ào, âm dương lộn lão ai mà biết đâu. Đất liền ai mượn bắt cầu, bởi không biết đăng kết sầu giáo tâm. Việc này vốn thiệt việc âm, không cầu cũng có nói thầm cũng hay. Diêm đình khai cửa bằng nay, người âm lên hết ngày rày rất đông. Bởi chừng con cháu dày công, đi tu niệm Phật non bồng công phu. Ông bà khỏi chốn lao tù, cũng nhờ con cháu gắn tu bồ đề. Tư ân cung kính bốn
bề sở tiêu có chữ để về phân minh. Đạo nào tu cũng hữu tình, sao dù có thác vong linh thanh nhàn. Khỏi nơi thập điện diêm quang, siêu sanh tịnh độ thiên đàng đặng lên. Gắn công niệm Phật thì nên, theo mình thời có hai bên lưỡng thần. Phật xây đời lại cũng gần, cảm thương dân chúng dương trần không hay. Kể từ khai đạo đến nay, dạy trong ba tánh ngày rài thiện dương. Tự nhiên tích quang để hờn, không tu nhân đức thiệt hơn mãn đời. Chẳng kiên tới Phật tới trời, cho nên chịu khổ bởi nơi tại mình. Trời cao đất rộng thinh thinh, mấy người lanh thao hữu tình lên đây. Hễ nghe lời Phật lời Thầy, giữ lòng cho chắc ở nơi tu hành. Chớ đừng đem giả đua tranh, làm người biết giữ lòng lành thảo ngay. Đời còn lao khổ nhiều ngày, âm dương tương hiệp bằng nay nhãn tiền. Kiến kia ăn cá đá liền, trời xây quá bao nhang tiền chẳng sai. Bây giờ cá nọ chỗ tài, mới ăn lại kiến để ai cho tường. Chuyển luân âm lại phục dương, thiện tồn ác thất can cường bỏ thay. Thiên sanh ư ti là đây, địa tịch ư xứ lời Thầy tỏ phân. Nhân sanh vốn thiệt ư dần, tam ngương luân chuyển cũng gần cũng xa. Xưa nay hữu Phật hữu ma, bây giờ mới thấy vậy mà chẳng sai. Khổ tăng gia khổ ai hoài, mùa màng tiêu hấp hôm nay não phiền. Bán buôn cần chẳng ra tiền, mua ba bán một lô liền theo tay. Nhân dân lao khổ tháng ngày, phần thời sâu thuế bằng nay vô hồi. Bần cùng thiên hạ dân ôi, biến sanh đạo tặc thác thôi nhiều bề. Thiên thời khiến thác lê mê, không cần nào ngớt cúng về lòng dân. Đã không niệm Phật ân cần, miếu chùa chăng cúng mười phần lung lăng. Làm quan dốc những sự ăn, dân nghèo chẳng có cũng cần cho ra. Làm tổng chẳng kể trẻ già, người nào có bạc vậy thì hỏi han. Còn sự mây chu làm làng, dân là bao nước chẳng màng đến dân. Ra quan tân ích cho mình,
về nhà lại lấy của dân thế thành. Khen cho làm vậy sao đành, ức lòng dân chúng mới sanh cựu thù. Kiện nhau cho mắt lao tù, kẻ đài người thác trong khu kêu trời. Bây giờ nói đã cạn lời, bởi lòng dân chúng lòng khơi nhiều bề. Quan quan tương báo lê mê, vô thường hành bệnh cũng về không tu. Làm cho lưỡng nhãn đuôi mù, kẻ cùi người lơ, diêm phù lắng xăng. Khiến cho những việc dữ dằn, hạ nguồn đồ khổ sao bằng thuở xưa. Nói thời những việc đẩy đưa, tranh chồng cướp vợ chẳng chừa nghiệp quan. Cho nên thân thể chẳng toàn, thiên đình phủ xuống diêm quang trà rai. Mười năm số cũng một đời, năm ba cũng vậy trách trời đặng đâu. Cột cây trầm nịch xa cầu, thác đà vô số ai hầu biết đâu. Cho nên kêu sự thập sầu, ai mà tỏ đặng gắn cầu Phật tiên. Rèn lòng giữ tánh thảo hiền, hôm mai phụng kinh thánh tiên cho thường. Nếu còn tánh ở can cường, bất kỳ căn số vô thường chẳng dung. Nói cho dân chúng nghe cùng, với quyền sang trọng chẳng dùng làm chi. Thế gian nhiều sự đa nghi, cho nên thác xuống diêm trì khóc than. Phu thê chẳng đặng lưỡng toàn, cũng vì trùng họ cả ngàn thiếu chi. Một ngày một lụy một suy, bà con lấy lộn trốn đi đường nào. Ngó lên thấy những trời cao, tự nhiên trước mặt lẽ nào biết đâu. Sanh con sao chịu giải dầu, cũng vì cha mẹ kết sầu cho con. Cho nên trời khiên thác mòn, chết biết mấy nghiệp nhưng còn ngổ ngang. Nói cho thời thấy rõ ràng, đến cơn lục thác đặt bàn đốt hương. Hết thời tánh cũng can cường, chớ đừng có trách vô thường bắt quan. Bao giờ cho hết tà gian, thời Phật xuất thế rõ ràng phân minh. Ai mà ở đặng hữu tình, sao ra chầu Phật thời mình thánh thơi. Chuyển luân sơn thủy đất trời, sửa sang bình trị đời đời dân an. Thiếu gì tiền gạo bạc vàng, những người chung chánh giữ toàn thảo ngay. Ăn chơi thông thả tháng ngày, ra vô bế hộ tỏ bài phân minh. Thanh nghiêm tam bửu chùa đình,
muôn dân kinh kệ rất linh vô hồi. Trên vua kế trị cao ngôi, dưới thời ba tánh gấm thôi thanh nhàn. Đệ tứ hiệu: gió đông ngõ thổi về tây, chánh lòng tương Phật nhớ thầy trước sau. Quy y một La làm đầu, cùng là thế độ đế sao mà nhờ. Tuy là son dây đừng mơ, bưu sơn phái hội trợ cơ lúc nghèo. Tấm lòng găng găng như keo, chuỗi lần cho có nương theo Bồ Đề. Niệm Phật nhiều kẻ cười chê, đạo làm tôi Phật chớ hề thở than. Theo thầy bỏ tánh nghinh ngang, nghe lời thầy dạy hung quang thì chưa. Ân cần tin tưởng sớm trưa, chớ quen thói cũ không ưa Phật trời. Đinh ninh thầy dạy mấy lời, đạo làm đệ tử dạy thời hữu nghi. Nhỏ thời sao lớn có khi, đồng môn sĩ tử cũng thời thầy ra. Biết hiếu thảo thuận mẹ cha, lục nga chính chữ ơn mà cao sâu. Thân tu tâm tánh vọng cầu, gắng mà tin tưởng niệm cầu giáng sanh. Cực gì học đạo chưa thành, đừng cho người thế soạn sanh hư nên. Lục đức lục hạnh chớ quên, cùng là lục nghệ cho nên phải dò. Thức khuya dậy sớm lòng lo, mười thu kinh kệ dặn dò chỉ ta. Sao cho vinh hiển mẹ cha, đền ơn cơm áo rạng ngời tổ tiên. Người xưa tu chẳng bút nghiêng, chớp văn đọc sách đốm phiền tụng kinh. Đạo giàu học đặng thinh thinh, chí tri cách dẫn thì mình thung dung. Hiếu chung ai thấy chẳng dùng, ngũ luân bất nghĩa những cùng tam can. Bất nghiêm đừng để thầy mang, nhớ thầy biết đạo nên trang học cho. Tâm can tri thức đừng lo, đạo thầy nghĩa tớ phải dò ơn sâu. 12 câu nguyện Quan Âm, thiện nam tính nữ để tâm cho thường. Với 10 câu nguyện thập dương, trẻ già lớn bé giữ gìn hôm mai. Nguyện chúa phải gắng cầu hoài, hà thanh hải lâu dài mới an. Mỗi tháng hải hội rõ ràng, lại cho nhầm hướng tội ngàn cũng tiêu. Bất kỳ đa thiếu ít nhiều,
Tam quân tứ quý chưa chịu đừng quên, ở cho thảo thuận dưới trên tâm kinh ghi giả cho bền bấy nhiêu. Trên thầy đức thanh thuấn nghiêu, dưới thời ta phải nương theo tu hành. Làm người biết đạo sở sanh, thờ cha kính mẹ tâm thành chớ chơi. Mẹ cha khác thể đất trời, thương mừng ghét sợ chớ lời than gian. Cù lao biết mấy muôn ngàn, sanh thành đạo ca sánh càng non cao. Nuôi con khó nhọc giường nào, nghĩ ơn cha mẹ biết cao mấy từng. Bội sư phản chúa thời đừng, giữ đặng chữ hiếu chính từng rạng soi. Kìa chẳng nghĩ đó mà coi, mấy người lành thao để nơi truyền đời. Mấy người hiếp chung cả lời, thao lành chẳng có một đời liễn hư. Hai người lấy ích kỷ tư, sang vào một lúc để hư muôn đời. Thầy thương răng dạy hết lời, giữ lòng phép tắc lòng khơi thời đừng. Lời ăn tiếng nói có chừng, lượng rồi sẽ nói chớ đừng phán ngang. Nết đi nết đứng dịu dàng, bà ăn bà nói chẳng màng làm chi. Mấy lời thầy dạy nhớ ghi, đạo Phật khuya sớm kinh trì cho năng. Bụng đói thời cũng muốn ăn, áo rách muốn mặc cho bằng nhiễu tân. Tu thời niệm Phật chẳng cần, rượu thịt ăn uống rần rần mới nghe. Mở miệng nói chẳng biết dè, chửi thề làm trước bạn ghe không bì. Mấy lời răng dạy nhớ ghi, thiện nam tính nữ phải suy mà chừa. Dinh quê khác thể nước mưa, sang giàu khác thể gió đưa một hồi. Chỉ bằng dưa muối mà thôi, Bồ đề chuyên niệm tái hồi Tây Phương. Chỉ bằng bình đăng cho thường, mai sau cũng đặng tỏ tường tư ân. Chi bằng chuỗi hạ chuyên lần, Bồ đề dốc niệm đặng gần má. Khuyên trong lớn nhỏ trẻ già, lành tu dữ lanh vậy mà đừng sân. Xem trong thế giới phàm trần, chịu bề khổ não nhiều phần thương thay. Chưa đau mà tha không hay, trăm đàn ương ách ngày dài gian nan. Xem trong đại tiểu trong làng, kẻ tu người bỏ thấy càng thêm thương. Dĩ còn ly loạn bốn phương, miếu chùa cung kiến chẳng thường hôm mai.
hết lời răng dạy vắng dài. Tiếc công tu niệm ai hoài thở than. Thầy như ông Thuân băng ngàn, lịch sơn cài cuốc cúng nhàn tâm thân. Thôi thôi nói mấy nhiều lời, ai tin đế gia nhờ phần thân sao? Còn ai mà tưởng sang giàu quyền cao lộc ca, mai sau chớ phiền. Ai mà gắn sự Phật tiên, tâm kinh phải niệm cho chuyên để lòng. Tứ ân cũng kiến cho xong, chuỗi kinh phải niệm để phòng hộ thân. Xem trong thế sự cũng gần, ai mà chẳng tương mất phần mặt ai. Người nào gắn đặng gắn hoài, chuyên trì kinh chui chớ rời sớm trưa. Đeo theo chân Phật đừng lìa, nhất tâm vọng tương nọ kia mặt người. Thế gian chẳng biết chê cười, mai chiều sự tới nhiều người thở than. Bao giờ gà đã vô sàng, chó kia liền xua ngày gian mới tường. Gặp rồi nghĩ lại thêm thương, ngồi mà lại tiếc can cường tại ta. Người đời khác thể như hoa, tươi thời cung Phật tàn thời bỏ đi. Bây giờ xem thế hết nghi, tu mà sao kịp mà đi làm lành. Khi nào để già đua tranh, bây giờ sự thấy nhảy quanh trách trời. Đinh ninh nói đã hết lời, thả trôi trắng tương buông lời dễ khinh. Bấy lâu chê nói không linh, răng mình lại cắn lưỡi mình không hay. Phải xưa công quá cho dày, bây giờ gặp hội đặng rài thánh thơi. Dưới trời sao dám cai trời, hư mình vì bởi bỏ lời dạy răng. Sau hôm đem giả phụ trăng, một trăng sao to trắng bằng trăng lu. Bấy lâu sao lãng không tu, ý khôn hiếp dài theo dùa giàu sang. Nói thời những việc nghinh ngang, tam nguồn tứ quý trong lòng thả trôi. Ngồi thời ước vị cao ngôi, tính bề xuôi ngược bậy thôi cho người. Tam can lại dở thời cười, để lại những đứa nên mười kêu ông. Lại trời, lại Phật thời không, tụng kinh thời sợ mất công sự nhà. Lại Phật thời nói lại ma, giác đầu lại nó bấm bà thời ưng. Hơn thua kiện cao tưng bừng, đua nhau rượu thịt lấy lừng nói khôn. Không lo mật vía kinh hồn,
tranh đua theo thế mình chung lấy mình. Chẳng coi lấy ở trong kinh để mà ích kỷ, xuôi tình bạc đen dưới đời ai tốt bằng sen. Quan yêu dân chuộng ra bèn cũng hư, muốn cho đặng chúc phước dư, tu cầu bồi lộ cũng như làm lành. Đêm ngày tin tưởng lòng thành, thờ cha kính mẹ tung hoành thời thôi. Sự lành đừng để thả trôi, kinh tinh trời Phật như chồi xanh qua. Thiện nam tín nữ trẻ già, chuyên trì lục tự Di Đà thời nên. Ơn cha nghĩa mẹ lâm đền, tứ ân phụng sự hai bên cho thường. Giữ cho trọn đạo quân dương, mai sau có thác vô thường cũng thương. Rèn lòng bỏ tánh can cường, hôm mai phụng kính dùa hương cho thường. Phật trời xem thấy cũng thương, quý thần cung kính cũng nhường người ngay. Gắn tu công quá cho dày, niệm câu lục tự tháng ngày cũng siêu. Ơn thầy thương biết bấy nhiêu, ngàn năm đế giả chưa chiều kính tinh. Tu mà giữ lấy giống linh, chẳng thành cũng khỏi ngục hình diêm la. Khuyên trong lớn nhỏ trẻ già, tu cầu cho Chúa đặng mà muôn năm. Ân cần giữ mấy ngày rằm, cầu thầy giữ đặng dư trăm như lời. Nơi nơi chốn chốn thánh thời, thái bình thiên hạ đời đời muôn năm. Đệ ngũ hiệu. Ngồi buồn nghĩ tới thêm sầu, chắp tay niệm tương vọng cầu Phật tiên. Tưởng rồi miệng lại tụng kinh, phúc đâu nghe tiếng làm thinh tức thời. Lẽ thời chẳng dám trách trời, trách trong thế sự nhiều lời đắng cay. Khiến nên kẻ thác người đài, cũng vì lòng ơ nhiều người bất nhân. Biến sanh khiến giả làm hung, đạo Phật chẳng tướng nhà chung lại cầu. Nói thôi nghĩ lại thêm sầu, mấy người vô đạo chẳng cầu Phật tiên. Cơn đau muốn hết cho liền, niệm Phật thì sợ tốn tiền mua hương. Ai mà xem thấy cũng thương, gắm trong thế sự lẽ thường chẳng không. Người đời khác thể như bông, khi tàn khi nở cũng không thấy bền.
Lòng ai tưởng Phật thời lên, chứ cầu cho Chúa sao cầu nghĩa thân. Khuyên trong đại tiểu xa gần, nhất tâm niệm Phật đặng gần thánh tiên. Cầu cho phụ mẫu huỳnh tuyền, thoát dòng khổ ai lên miền thiên thai. Cầu cho tuổi chúa lâu dài, hà thanh hải yên trong ngoài lễ dân. Một mình giữ vẹn tứ ân, phụng thờ hôm sớm muôn phần đừng sai. Gắn công niệm Phật hôm mai, chạy ngày thời đăng sắc mài nến kim. Sáng đèn tỏ rạng tại tim, hữu tình thời thấy lửa tìm nơi đâu. Thiện nam tín nữ vọng cầu, xin cho thấy Phật kéo sầu tư lương. Đóng lòng trời Phật khá thương, cho nên mới xuất vì sao tỏ tường. Điềm trời khiến nổi tai ương, ai còn tánh dư vô thường chẳng dung. Sao sao nói cũng chẳng cùng, có thân thì dư làm thinh mặc tình. Mai chiều lại tới thình lình, chớ đừng than trách tại mình phi ân. Nửa sao có trận phong thần, trên trời xa xuống bạch dân sờ sờ. Đến ngày giang xuống ngang đầu, phát diệt bất cập tốn hao tức thời. Ai ai cũng ở trong trời, đã không niệm Phật truyền lời chẳng tin. Bấy lâu chê nói không linh, chẳng tin coi thứ nào sai đâu là. Phu thê cho đặng bình an, nhược bằng vô đạo thiên thần ký danh. Để coi thử có ai không, đừng chê Phật nói ắt là không nên. Năm dẫu thiệt là hồ sơ, chớ qua tuất hơi thiệt là rạng thân. Phu thê đồng pháp tu hành, bước sang tí sửu coi trời định phân. Hành hình trước mặt mà coi, đừng chê mà mắc hố lang hại mình. Mùng ba tháng sau là đây, có điềm trời xuất thiệt là quá hung. Giông dữ có mà xuống đây, mới bắt dân chúng chẳng không đâu là. Ăn mà cho đặng hai ngày, sáng ra tối lại chớ đừng có khi. Đốt đèn thì phải tụng kinh, nếu đốt nó thấy chờn dần nó ăn. Tháng năm tháng sáu là đây, hổ lang ác thú chạy ngay tới nhà. Tháng sau chớ đừng đi thoảng, phong thần do chướng binh bà nhận đi. Tại đây là nước ó rằng,
nó thời có cánh bay thời tới đây. Bấy lâu ăn những tù tây, nó ăn không đầy, nó tới ăn thêm. Nó bay khắp hết vùng trời, những già cùng che, nó ăn chẳng chừa. Mùng ba tháng chín kia là trời nổ ba tiếng, vậy mà đất xây. Lại thêm bão lụt gần đây, tôi cho bãi bữa bãi ngày dân ôi. Ai mà tụng đặng chuẩn đề, thời nó có bắt chớ hề dám ăn. Đàn ông chỉ những đàn bà mua kim cùng nén để mà hộ thân. Phu thê hiếu nghĩa cho toàn, đồng tâm cúng kiến lương thần ghi tên. Hội này tả mạng thần quan, tâu lên ngọc đế không sai đâu là. Biến ra mà để trong nhà, tới khi hoạn nạn thiệt là không sai. Nam mô A Di Đà Phật.